Nhìn từ xa thế thì rõ làm sao được. Ông dí sát gạch vào màn hình tôi xem, cho nó rõ vân hộ cái. Ôi bạn ơi! Khó thế nhở. Thôi được rồi, em thắng mà chiều khách số 2 ấy, thì không ai là chủ nhật luôn. Ok, lên đồ.